Xin chào các bạn, máy đo quang OTDR là công cụ không thể thiếu của nhân viên kỹ thuật khi ứng cứu thông tin. Video sau đây sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng máy đo quang OTDR serial MT9083B2 để đo lỗi kết nối, lỗi sợi quang, chiều dài một sợi quang và xác định điểm đứt suy hao. Danh sách các công cụ dụng cụ cần thiết các bạn phải chuẩn bị như sau. 1. Máy đo quang kèm adapter, pin sạc đầy. 2. Các sợi dây nhảy FC-FC, FC-LC, FC-SC. 3. Đầu connector và adapter quang FC, SC, ST, LC, DIN. Tổng quan về cấu trúc, tính năng máy đo quang OTDR. Về cấu trúc, máy đo quang OTDR gồm có các bộ phận sau. Về tính năng, máy đo quang OTDR gồm có các tính năng sau. OTDR Standard, chế độ đo chuẩn, dùng để đo lỗi kết nối, lỗi sợi quang, chiều dài một sợi quang, tổng suy hao tuyến sợi quang, hệ số suy hao phản xạ và suy hao kết nối trên một mối hàn. OTDR Construction, chế độ đo khởi tạo, sử dụng để đo trong trường hợp lắp mới sợi quang cần đo kiểm tra và ghi lại thông số trước khi triển khai. Light Source, đo nguồn phát quang, dùng để nhận dạng sợi quang. VIP, chế độ đo kiểm tra kết nối hiển thị bằng hình ảnh, dùng để kiểm tra các đầu connector quang, vị trí các connector được thiết lập trong phần cứng. Fiber Visualizer, chế độ đo sợi quang hiển thị bằng hình ảnh. Power Meter, chế độ đo công suất quang, dùng để đo công suất của nguồn phát. Visual Fault Locate, chế độ đo phát hiện đứt gãy bằng ánh sáng đỏ. Các bước thực hiện đo kiểm sợi quang như sau. Bước 1. Kết nối sợi quang cần đo với cổng đo. Đầu tiên, bấm phím Enter để khởi động máy. Dùng lực vừa phải cắm đầu connector quang vào cổng đo OTDR theo phương thẳng đứng, tránh làm vỡ vòng điện xứ bên trong lỗ cắm của adapter. Sau đó xoay ốc hãm theo chiều kim đồng hồ để khóa đầu connector với cổng đo. Cắm đầu connector quang còn lại vào coupler trên ODF. Bước 2. Thiết lập các điều kiện đo. Các bạn di chuyển chọn mục OTRD, ấn Enter, ấn F3 để chọn Wavelength. Lựa chọn bước sóng của tín hiệu đo kiểm theo thực tế là On, không xác định được độ dài tuyến cáp, 1310 nanomet cho các tuyến cáp ngắn, 1550 nanomet cho các tuyến cáp dài. Ấn F4 để chọn Distance Run, lựa chọn khoảng cách tuyến cáp cần đo trong giải từ 0,5 tới 300 km. Resolution, độ phân giải chọn Low hoặc High Density. Pulse Width, độ rộng xung chọn từ 3 đến 20.000 nanogiây tùy theo thực tế. Chú ý, máy đo sẽ tự động cài đặt độ rộng xung khi bạn lựa chọn khoảng cách tuyến cáp tùy thuộc vào chiều dài cụ thể của tuyến cáp để ta thiết lập tham số cho phù hợp. Ấn F4 rồi ấn F1 để thiết lập chế độ đo chuẩn Enhanced Run, Dead Zone. Bấm F1 để chọn chế độ chuẩn HR hoặc giải cao cấp ER. Ấn F4 để chọn Distance Run, Resolution, Pulse Width, lựa chọn thông số cần thiết lập và Enter xác nhận. Thiết lập các giá trị IOR và BSC. Bấm F6 More, hiển thị IOR, BSC, F2 để đo chính xác lỗi sợi quang, khoảng cách, phản xạ. Tại hộp thoại IOR, BSC để lựa chọn IOR chiết xuất khúc xạ, BSC hệ số Backcaster. Fiber Type, kiểu sợi quang định trước, sử dụng bàn phím số để thiết lập thông số mong muốn. Lựa chọn kiểu sợi quang và nhập thông số rồi ấn Enter để xác nhận. Thiết lập thời gian đo, chọn mục OTRD, ấn Enter. Bấm F1 Advanced Time. Ta có thể lựa chọn thời gian đo ở các mức 15 giây, 30 giây, 1 phút, 3 phút theo mặc định của máy, hoặc có thể lựa chọn mức thời gian cần test mong muốn ở mục cuối cùng. Bước 3. Đặt tên file, chọn ổ đĩa và thư mục để lưu. Bấm phím số 4 trên bảng số bên trái của máy, bấm tiếp phím số F4 khởi tạo thư mục mới. Thiết lập tên cho thư mục bằng phím di chuyển và ấn Enter. Đặt tên thư mục để sao lưu kết quả trong ổ cứng của máy đo hoặc USB. Nên đặt tên sao cho dễ nhớ, gần với tên tuyến cáp sẽ đo. Ấn F6 để kết thúc quá trình tạo. Bước 4. Thực hiện đo. Sau khi thiết lập xong, các bạn thực hiện đo như sau. Chọn mục OTRD Standard, ấn Enter. Lựa chọn các điều kiện đo theo thực tế, ấn F1 để thực hiện.
Kiểm tra lỗi chế độ đo, bắt đầu xác định vị trí đầu, cuối và lỗi sợi quang. Kiểm tra xong ấn F1 để tiếp tục đo. Nếu lỗi, ấn Escape để kiểm tra lại. Quá trình đo kiểm bắt đầu và chờ 15 giây như các bạn đã lựa chọn thời gian đo kiểm. Máy sẽ báo cáo kết quả trong bảng tóm tắt và bảng biến cố. 1. Bảng sự kiện. 2. Đồ thị tray. 3. Các phím mềm. 4. Thông tin khoảng cách trỏ chuột. 5. Chế độ lỗi, đo, phản xạ. 6. Các tham số đo sợi quang. 1. Sợi quang được đo. 2. Vùng thông tin đo. 3. Bảng biến cố. 4. Biểu tượng trên. 5. Các phím mềm. Bước 5. Kiểm tra lại tín hiệu đo được. Sau khi máy đo hiển thị kết quả, ta có thể nhận biết được các thông tin từ kết quả đo, khoảng cách của tuyến cáp đo được, các vị trí gặp sự cố, suy hao. Trường hợp cáp đứt, màn hình máy đo sẽ hiển thị sợi đo đang bằng phẳng, có điểm nhô lên và phía sau dạng gợn sóng. Đây là dấu hiệu cáp đứt. Bạn hãy di chuyển chuột đến đầu điểm sóng nhô lên để xác định khoảng cách điểm đứt, rồi nhanh chóng di chuyển tới hiện trường để khắc phục. Trường hợp cáp suy hao, màn hình máy đo sẽ hiển thị nhiều điểm có bước sóng nhấp nhô hoặc nhô lên và phía sau các bước sóng nhấp nhô theo dạng gợn sóng, tùy thuộc vào loại suy hao tương ứng do cáp gập hay suy hao do mối hàn. Bạn cũng di chuyển chuột đến đầu điểm suy hao để xác định khoảng cách rồi tới hiện trường để khắc phục. Kiểm tra lại kết quả, nếu thấy bất thường thì kiểm tra lại kết nối, các tham số điều kiện đo và đo lại, nếu kết quả đạt thì chuyển sang bước tiếp theo. Bước 6. Ghi lại số liệu kết quả đo. Sau khi kiểm tra số liệu đo được, nếu chấp nhận kết quả thì lưu lại vào thư mục đã tạo. Ấn phím số 3 bên trái. Ấn Enter. Rồi ấn F1 để đặt tên cho file dữ liệu. Sử dụng phím mềm F1 đến F6 cho các trường hợp sau đây. F1. Chọn nhập dạng các chữ cái nhỏ. F2. Chọn nhập dạng các chữ cái in hoa. F3. Chọn nhập các ký tự. F4. Để chèn các khoảng trống vào tên file. Hoàn tất đặt tên, ấn F6 OK để trở lại màn hình. Ấn F1 Save trace lưu kết quả đo. Bước 7. Kết thúc đo và tắt nguồn. Thực hiện tắt nguồn máy theo các bước sau. Ấn 2 lần vào phím nguồn trên máy đo để tắt máy. Nếu đang sử dụng nguồn AC thì rút các đầu cắm DC AC. Tháo sợi quang ra khỏi cổng của máy đo, chú ý tháo nhẹ nhàng, rút đầu connector theo phương thẳng đứng để tránh làm hỏng mặt tiếp xúc. Đóng nắp bảo vệ cổng máy đo lại để chống bụi bẩn. Các điểm cần lưu ý khi sử dụng: không nhìn trực tiếp vào cổng quang khi máy đang phát tín hiệu đo, sử dụng adapter theo đúng tiêu chuẩn máy, không thay thế pin dự phòng khi máy đo đang bật, làm sạch đầu connector và kết nối dây nhảy quang và máy trước khi đo, không dùng lực mạnh để đẩy hoặc dùng sai đầu connector vào adapter, không kéo cáp khi di chuyển connector, không siết chặt, gấp, nén mạnh, kéo mạnh hoặc xoắn sợi quang. Khi đo kiểm tuyến ngắn trên một tuyến dài, cần tháo dây nhảy quang kết nối đến đầu cuối tuyến cáp với thiết bị quang để hạn chế làm hỏng cạc hoặc mô đun quang của thiết bị. Tránh kết nối nhầm hướng khi đo kiểm cáp kết nối tại ODF gây hỏng cạc hoặc mô đun quang của thiết bị. Chỉ tiêu về an toàn lao động cần chú ý: kiểm tra về rò rỉ điện tại nơi thực hiện công việc trước khi thao tác, thu dọn lại hiện trường sau khi kết thúc công việc đảm bảo gọn gàng sạch sẽ. Trên đây là toàn bộ các bước hướng dẫn và lưu ý khi sử dụng máy đo quang OTDR MT9083B2. Hy vọng rằng video này sẽ giúp ích các bạn trong công việc. Mọi ý kiến đóng góp xin vui lòng gửi về địa chỉ email phongktcn_vcc@viettel.com.vn. Hy vọng rằng video hướng dẫn này sẽ giúp ích cho các bạn.